Cảm ơn Kyle đã gửi cho mình sản phẩm để review. Đây là Kale Autumn. Nhắc đến Kale, anh em chắc không còn quá xa lạ với dòng Switch Clicky Stembox đặc trưng này rồi đúng không? Sản phẩm lần này mang đến trải nghiệm gõ giòn, khấc nảy và theo mình rất là phấn khích. Mặc dù Switch Clicky không được nhiều anh em ưa chuộng vì âm thanh cho ra khá lớn, dễ gây ảnh hưởng đến người khác. Nhưng phải công nhận một điều Switch gõ rất đã tay. Nếu đã quá quen với tiếng clacky, talky hay creamy thì anh em có thể thử qua Switch Kale Autumn Clicky cho lạ tai nhé. Switch có cấu tạo top và bottom housing làm bằng PC, phần stem pion, lò xo 2 tầng với lực nhấn bottom out khoảng 55 gram. Với thiết kế housing có màu cam trong suốt, đúng như tên gọi của Switch, mang hơi hướng lá vàng mùa thu. Kèm theo đó là phần tản LED, giúp phần LED tỏa tốt hơn. Tuy nhiên housing có màu sẽ làm phần LED hơi lệch màu một chút, nhưng không quá đáng kể. Với thiết kế sử dụng click bar, khác với các loại Switch Clicky sử dụng jacket thông thường, Kale Autumn cho âm thanh clicky cả hành trình lên và xuống. Về phần âm thanh cho ra đồng đều ở cả hai hành trình, âm thanh giòn độc đáo. Tuy nhiên nếu nghe kỹ, vẫn có chút ping lá đồng nhẹ. Anh em đã sử dụng qua Switch Kale Autumn này chưa? Hãy comment cảm nghĩ của anh em bên dưới nhé. Và mình là Switch Review. Hẹn gặp anh em ở các video tiếp theo.